Chương 27. Vạn pháp đang bốc cháy. Trong những ngày kế tiếp, Phật không đi khất thực bên ngoài, vì sáng hôm nào đạo sĩ Ca Diếp cũng cho đem thức ăn cúng dường tại chỗ. Tuy vậy, trưa nào sau khi thọ trai, người cũng đi vào rừng hoặc ra bên hồ để tĩnh cư một mình. Cứ xế chiều, Ca Diếp lại đi tìm Phật để đàm đạo, hoặc với một gốc cây, hoặc bên bờ hồ. Càng tiếp xúc với Phật, Ca Diếp càng thấy được tầm dốc vĩ đại của tuệ giác cũng như đức hạnh của vị sa môn này. Một hôm nọ trời mưa tầm tã suốt đêm, và buổi sáng hôm sau nước sông Ni Liên Tuyền tràn bờ, làm ngập lụt bao nhiêu ruộng vườn và nhà cửa trong vùng. Bao nhiêu thuyền bè địa phương đều được đem ra sử dụng để đi cứu người. Khu rừng nơi đạo sĩ Ca Diếp và 500 đệ tử đang hành đạo vì ở chỗ thấp nên cũng bị ngập lụt. Tuy vậy, mọi người đều chạy kịp, không ai bị nước cuốn. Riêng vị sa môn Cồ Đàm thì không ai thấy mặt. Đạo sĩ Ca Diếp đốc thúc nhiều chiếc ghe đi tìm. Cuối cùng, người ta tìm thấy Phật đang đứng trên một đỉnh đồi. Nước dâng rất mau và cũng rút rất mau. Ngày hôm sau, Phật ôm bát đi khất thực trong xóm của những người cùng đi. Người có ý muốn tìm thăm những gia đình và những đứa trẻ trong xóm. May mắn là không ai bị chết vì nạn lụt. Những người nghèo cho biết họ không có tài sản gì nhiều để mà mất mát. Các vị tu sĩ trong giáo đoàn của Ca Diếp đã khởi sự dựng lại quả viện bị cháy và các túp liều bị nước cuốn đi hoặc làm cho siêu vệ. Một buổi chiều, Phật cùng đạo sĩ Ca Diếp đứng bên bờ sông Ni Liên Tuyền. Hai người tiếp tục cuộc đàm đạo. Đạo sĩ Ca Diếp nói với Phật: Hôm trước, Sa môn Cồ Đàm có nói về sự quán chiếu các dòng hiện tượng sắc thân, cảm thọ, tri giác, tâm hành và nhận thức. Tôi đã thử thực tập và bắt đầu thấy rằng những cảm thọ và những tri giác của mình nói lên được giá trị của đời sống mình. Tôi cũng đã thấy được rằng không có một yếu tố nào thường tại trong 5 dòng hiện tượng đó cả. Sa môn Cồ Đàm nói rằng nhận thức về sự có mặt của tự ngã là một nhận thức sai lầm. Điều này tôi thấy có thể là đúng, nhưng tôi vẫn chưa hiểu được rằng nếu tự ngã không có thì ta cần gì phải nhập công tu tập, giải thoát cho ai, và ai là người được giải thoát. Phật hỏi lại: Tôn giả Ca Diếp, Ngài có công nhận rằng khổ đau là một sự thật không? Sa môn Cồ Đàm: Tôi công nhận khổ đau là một sự thật. Ngài có công nhận rằng nỗi khổ đau nào cũng có nguyên do, cũng như vạn hữu trong vũ trụ, vật nào cũng do nhân duyên kết hợp mà thành. Tôi công nhận là những nguyên do của khổ đau có thật. Tôn giả Ca Diếp, khi những nguyên do của khổ đau có mặt thì khổ đau có mặt. Vậy khi những nguyên do của khổ đau vắng mặt thì khổ đau có vắng mặt không? Tôi công nhận là khi nguyên do khổ đau không còn thì khổ đau cũng không còn. Này tôn giả, nguyên do của khổ đau là vô minh, tức là nhận thức sai lầm về thực tại. Đời vô thường mà ta tưởng là thường, đó là vô minh. Thực tại không có tự ngã mà ta tưởng có tự ngã, đó là vô minh. Từ vô minh phát sinh ra tham vọng, giận hờn, sợ hãi, ganh ghét và bao nhiêu khổ đau khác. Con đường giải thoát là con đường quán chiếu thực tại để thực chứng được tự tính vô thường, vô ngã và duyên sinh của vạn hữu. Con đường ấy là con đường diệt trừ vô minh. Vô minh diệt thì phiền não diệt và khổ đau diệt, đó là giải thoát. Cần gì phải có tự ngã mới có giải thoát? Ca Diếp im lặng. Một lát sau ông hỏi: Sa môn Cồ Đàm, tôi biết những điều Ngài nói ra là những điều Ngài thực chứng, chứ không phải chỉ là những suy tưởng của trí năng Ngài. Vậy theo Ngài thì quả giải thoát chỉ có thể do công phu quán chiếu đem lại. Vậy tất cả những lễ nghi thờ phụng
và lời khấn nguyện đều là hoàn toàn vô ích hay sao? Phật chỉ tay sang bên kia sông. Đạo sĩ Ca Diếp nhìn theo ngón tay người. Phật nói: Tôn giả Ca Diếp, nếu có người đang đứng bên này sông mà muốn qua bên kia sông, thì người ấy phải làm gì? Thì người ấy phải lội qua sông nếu mực nước sông rất thấp. Trong trường hợp nước đầy như hôm nay, người ấy phải dùng thuyền để chèo qua bên kia sông. Nếu bơi giỏi, người ấy cũng có thể bơi sang bên kia sông được. Đúng rồi, Tôn giả Ca Diếp, nhưng giả dụ có người muốn qua sông mà không muốn lội, không muốn bơi, cũng không muốn chèo, trái lại chỉ đứng bên này sông mà cầu khẩn bờ bên kia, hy vọng bờ bên kia sẽ qua tới bên này cho mình bước lên, vậy thì tôn giả nghĩ sao? Tôi sẽ nói rằng đó là một người không thực tế. Cũng như vậy thôi, Tôn giả Ca Diếp, nếu không tu tập quán chiếu để diệt trừ vô minh và các phiền não khác, thì ta không đạt tới bến bờ giải thoát được, dù ta có tế lễ khẩn cầu suốt cả cuộc đời chúng ta. Đạo sĩ Ca Diếp bỗng nhiên sụp lạy với chân Phật. Ông khóc nức nở. Ông nói: Sa môn Cồ Đàm, con đã lầm lỡ hết hơn một nửa đời người. Giờ đây xin thầy hãy chấp nhận con là đệ tử của thầy, để con có cơ duyên học hỏi và tu tập con đường giải thoát. Phật nâng Ca Diếp dậy. Người nói: Tôi không ngại gì mà không chấp nhận tôn giả, nhưng còn gần 500 vị đệ tử của Ngài thì Ngài tính sao? Ai sẽ dìu dắt họ? Tôn giả Ca Diếp bạch: Xin Sa môn Cồ Đàm, xin thầy cho con có dịp tiếp xúc với họ sáng mai. Chiều mai con sẽ xin trình thầy quyết định của con. Phật nói: Các em bé trong làng U Lâu Tần Loa gọi tôi là Phật. Tôn giả Ca Diếp ngạc nhiên: Thưa thầy, chúng gọi thầy là Phật, nghĩa là người tỉnh thức. Hay lắm, chúng con cũng sẽ gọi thầy là Phật cho thân mật. Vậy xin phép Phật cho con đi về trước. Sáng hôm sau, Phật lại đi khất thực trong làng U Lâu Tần Loa. Khất thực xong, người đi đến bờ hồ để thọ trai và tĩnh cư cả ngày ở đó. Chiều hôm ấy, đạo sĩ Ca Diếp lại ra tìm Phật ở bờ hồ. Ông cho Phật biết là tất cả gần 500 vị đệ tử của ông đều đồng lòng theo ông xuất gia tu học với sự hướng dẫn của Phật. Ngày hôm sau, theo gương Ca Diếp, tất cả mọi người đều cạo bỏ râu tóc, khoác áo cà sa. Họ liền xuống sông đi liên thuyền tất cả những cái búi tóc của họ, cùng với tất cả những tượng thờ và dụng cụ để tế lễ khác. Tất cả đều theo gương Ca Diếp quỳ dưới chân Phật. Họ đọc: Con về nương tựa nơi Phật, người đưa đường chỉ lối cho con trong cuộc đời. Con về nương tựa nơi Pháp, con đường của tình thương và sự hiểu biết. Con về nương tựa nơi Tăng, đoàn thể của những người nguyện sống cuộc đời tỉnh thức. Tiếng phát nguyện của 500 vị khất sĩ mới làm vang động cả khu rừng. Lễ xuất gia cho 500 người cử hành xong, Phật thuyết giảng cho 500 vị khất sĩ mới về 4 sự thật mầu nhiệm và cách thức quán chiếu hơi thở, thân thể và tâm ý. Rồi Phật dạy phép khất thực và tĩnh cư. Ngay sau đó, các vị khất sĩ được lệnh phóng thích vào rừng tất cả những đàn thú vật mà họ đã chăn nuôi. Họ học theo Phật, cầm bát đi theo người vào các thôn xóm để thực tập việc khất thực. Chiều hôm ấy, Phật triệu tập Ca Diếp và 10 vị đã từng là đệ tử xuất sắc của Ca Diếp lại. Người trao truyền cho họ những giáo lý căn bản của đạo tỉnh thức, và sau đó người còn chỉ bảo cho họ những nguyên tắc tổ chức và hướng dẫn tăng đoàn. Khất sĩ Ca Diếp tỏ ra là một vị lãnh tụ đồ chúng có tài. Phật rất vui khi nhận thấy điều này. Người giao phó cho Ca Diếp việc phân phối và huấn luyện các vị khất sĩ trẻ tuổi theo kinh nghiệm đã thu lượm được tại trung tâm tu học ở Lộc Quyển.
Ngày hôm sau, đạo sĩ Nadi Kajip, người em trai thứ nhất của khất sĩ Kajip, cùng một số các vị đệ tử tìm tới. Nadi là vị lãnh tụ của 300 vị đạo sĩ tu theo đạo thờ thần lửa. Đạo tràng của họ ở về phía bắc, cũng trên bờ sông đi liên thuyền. Họ có vẻ hốt hoảng. Mới hôm qua đây, họ thấy trôi liều lều trên bờ sông hàng trăm cái búi tóc và rất nhiều dụng cụ thờ tự. Họ nghĩ rằng một tai nạn nào đó đã xảy ra cho trung tâm tu học U Lâu Tần Loa do đạo sĩ Kajip lãnh đạo. Họ tới vào giờ chư vị khất sĩ đi khất thực nên không gặp ai, và vì vậy họ rất lo lắng. Nhưng từ từ họ thấy các vị khất sĩ khất thực trở về, hỏi thăm. Họ mới biết là Kajip cùng 500 vị đệ tử đã xuất gia theo học với một vị sa môn tên là Cồ Đàm thuộc dòng họ Thích Ca. Một lát sau nữa thì Phật và Kajip về tới. Thấy em, khất sĩ Kajip rất mừng. Ông giới thiệu Nadi với Phật, rồi hai anh em đưa nhau ra rừng nói chuyện rất lâu. Cuối cùng Nadi được anh thuyết phục và bằng lòng trở về đem 300 vị đệ tử đến quy y. Họ cũng đồng ý cho người đi mời người em út là Gaya Kajip tới để thông báo những gì đã xảy ra, và nếu như bằng lòng, Gaya cũng sẽ đem 200 vị đệ tử tới để cùng quy y và tu học với sự chỉ dẫn của Phật. Ba anh em Kajip đã từng nổi tiếng là rất thương mến nhau. Hơn nữa, họ lại là những người cùng một lý tưởng. Vì vậy, chỉ trong một thời gian 7 hôm, tất cả ba người cùng 900 vị đệ tử đều đã cắt tóc, mặc áo cà sa và trở nên những vị khất sĩ nghiêm chỉnh tu học theo quy chế của giáo đoàn do Phật lãnh đạo. Một hôm, sau giờ khất thực, tất cả mọi người được lệnh đi về tụ họp trên đỉnh núi Tượng Đầu ở Gaya Sisa, cách đó không xa. 900 vị khất sĩ ngồi thọ trai im lặng và trang nghiêm cùng với Phật và ba anh em Kajip. Buổi thọ trai chấm dứt, mọi người vây quanh Phật. Phật nghiêm trang ngồi trên một tảng đá. Phật cất tiếng dạy 900 vị khất sĩ: Này các vị khất sĩ, tất cả vạn pháp đều đang bốc cháy. Cái gì đang cháy? 6 loại giác quan là mắt, tai, mũi, lưỡi, thân và ý đang bốc cháy. 6 loại đối tượng của giác quan là sắc, thanh, hương, vị, xúc và pháp đang bốc cháy. 6 loại nhận thức là cái thấy, cái nghe, cái ngửi, cái nếm, cái xúc chạm và cái suy nghĩ cũng đang bốc cháy. Bốc cháy bằng thứ lửa nào? Bốc cháy bằng lửa tham dục, lửa hận thù, lửa ảo vọng. Tất cả đang bốc cháy theo với những cái khổ của sinh, già, bệnh, chết, với đau thương, với phiền muộn, lo lắng, sợ hãi và thất vọng. Này các vị khất sĩ, mọi cảm thọ cũng đang bốc cháy, dù đó là khổ thọ, lạc thọ hay xả thọ. Cảm thọ phát sinh từ những điều kiện giác quan, đối tượng và sự xúc chạm. Cảm thọ cũng đang bốc cháy vì ngọn lửa tham dục, hận thù và ảo vọng. Cảm thọ cũng đang bốc cháy theo với những cái khổ của sinh, già, bệnh, chết, với đau thương, với phiền muộn, lo lắng, sợ hãi và thất vọng. Này các vị khất sĩ, các vị đừng để tự bốc cháy theo ngọn lửa của tham dục, của hận thù, của ảo vọng. Các vị phải thấy được tính cách vô thường và duyên sinh của mọi pháp, để đừng làm nô lệ cho lòng sinh diệt của giác quan, đối tượng và cảm thọ. Gần 1000 vị khất sĩ ngồi nghe đều cảm thấy tâm thần rúng động khi Phật nói về lửa. Họ rất hoan hỷ khi thấy mình đã tìm ra được con đường tu học mà công phu quán chiếu là động lực duy nhất đưa đến giải thoát. Niềm tin phát sinh trong tâm tư của mọi người. Trong 3 tháng liên tiếp, Phật cư trú tại Gaya Sisa để giáo huấn các vị khất sĩ. Giáo đoàn đạt tới nhiều kết quả lớn trên đường tu học. 3 anh em Kajip
đã trở thành những vị phụ tá rất đắc lực cho Phật trong việc hướng dẫn và giáo huấn tăng đoàn.